lời cầu xin Chúa Thánh Thần của Thánh Agustino, hãy thở vào con với Chúa Thánh Thần, rằng tất cả những suy nghĩ của tôi có thể là thánh thiện, hãy hành động trong con với Chúa Thánh Thần, rằng công việc của tôi cũng có thể là thánh, vẽ trái tim tôi, Chúa Thánh Thần, rằng tôi yêu nhưng thánh gì đâu, xin thêm sức cho con, lạy Chúa Thánh Thần, để bảo vệ tất cả những gì là thánh, xin bảo vệ con với Chúa Thánh Thần, để con luôn nên thánh.